Trong Đấu La Đại Lục, Hạo Thiên Tông có lẽ là một trong những thế lực thần bí nhưng không kém phần mạnh mẽ. Vậy, tông môn này có bao nhiêu phong hào đấu la và sức mạnh của họ như thế nào mà lại được người đời đồn thổi như vậy? Trong video này, chúng ta hãy cùng tìm hiểu nha! Trước tiên, hãy cùng mình điểm qua một chút thông tin về tông môn này nhé! Hạo Thiên Tông trước đây là một trong tứ đại tông môn mạnh nhất Đấu La Đại Lục, sở hữu khí vũ hồn Hạo Thiên Chùy, đệ nhất khí vũ hồn cao cấp nhất. Trên toàn đại lục, số phong hào đấu la có lẽ còn chưa tới 60 người, ấy thế mà tông môn này đã có gần chục vị đạt ngưỡng phong hào đấu la. Đáng nể nhất là Đương Thần, người sáng lập ra Hạo Thiên Tông môn, được mệnh danh là thiên hạ vô địch. Ông sở hữu thực lực 99 cấp bán thần chi thân, là tuyệt thế đấu la duy nhất tự thân tu luyện gần đạt đến thực lực thần cấp. Sau khi nương tử của mình qua đời, ông đã rời Hạo Thiên Tông và nhượng lại chức vị tông chủ Hạo Thiên Tông cho con trai. Ngay sau đó, ông đã nhận lấy chức vụ thủ tịch trưởng lão của Hạo Thiên Tông rồi đi tìm con đường tu luyện để đạt đến thần cấp. Trong khoảng thời gian này, Đương Thần còn có một biệt danh khác chính là Sát Lục Chi Vương. Tiếp theo tại Hạo Thiên Tông chính là 6 vị trưởng lão cấp bậc phong hào đấu la. Cho đến hiện tại, mình mới chỉ thấy sự xuất hiện của 5 vị trưởng lão, bao gồm nhị trưởng lão, tam trưởng lão, tứ trưởng lão, ngũ trưởng lão và thất trưởng lão mà thôi. Trong đó, thực lực của 5 người này, ngoại trừ Liệt Dương Đấu La thì những người khác chưa được tác giả đề cập rõ ràng. Chỉ có duy nhất một thông tin là sau khi Đường Tam đến Hải Thần Đảo tịch luyện, bọn họ đã đạt đến cấp bậc phong hào đấu la. Nhắc tới Liệt Dương Đấu La, ông giữ chức vụ là thất trưởng lão của Hạo Thiên Tông với hồn lực đạt tới 92 cấp. Đặc biệt, vị phong hào này có thể xuất ra võ hồn phân thân vô cùng mạnh mẽ. Sở dĩ mình nói như vậy là vì khi phóng thích ra kỹ năng này, trong khoảng thời gian ngắn, thực lực của ông có thể tăng lên 200%. Trong giao chiến, tuyệt nhiên là điều vô cùng khủng bố. Tiếp theo trong danh sách này phải kể tới tông chủ Hạo Thiên Tông, Đường Khiếu hay còn gọi là Khiếu Thiên Đấu La. Vị phong hào đấu la này sở hữu vũ hồn Hạo Thiên Chùy hệ cương công, hồn lực của ông cao tới 97 cấp hồn hoàn, gồm 2 vàng, 2 tím, 5 đen. Sau này, trong trận chiến tại thành Sa Lăng Quan, với Hạo Thiên Chùy cự đại trong tay, ông một mình đánh ngang ngửa với 4 tên phong hào đấu la trên 95 cấp của võ hồn đế quốc. Sức mạnh này quả thật cũng rất bá đạo đúng không các bạn? Có thể nói, tuy thiên phú của ông không bằng em trai mình là Đường Hạo, thế nhưng so về sức mạnh cùng khả năng công kích, ông tuyệt đối nằm trong top 10 người mạnh nhất Đấu La Đại Lục. Hơn thế nữa, nắm giữ khí vũ hồn Hạo Thiên Chùy cao cấp nhất Đấu La Đại Lục, mình tin rằng ông có thể chiếm ưu thế nếu chiến đấu với đối thủ ngang cấp, thậm chí ngang ngửa với phong hào đấu la 98 cấp. Tiếp theo, một vị trưởng lão mà trong những tập tiếp theo có lẽ ông mới được phong danh chức vụ này. Trước đó, ông đã bị trục xuất khỏi tông môn. Người này không ai khác chính là Đường Hạo. Đường Hạo trước đây được người đời mệnh danh là phong hào đấu la trẻ tuổi nhất Đấu La Đại Lục. Ông sở hữu cho mình hồn lực cao với 97 cấp cùng sát thần lĩnh vực. Hồn hoàn của vị Hạo Thiên Đấu La này gồm 2 vàng, 2 tím, 4 đen, 1 đỏ. Không chỉ vậy, ông còn sở hữu 2 sát chiêu đại tu di truy và Hạo Thiên Cửu Tuyệt vô cùng khủng bố. Còn nhớ lúc trước, khi đó ông 96 cấp đã dùng đại tu di truy từng cân 7 phong hào đấu la cùng Bí Bí Đông tại Phúc Hồn Điện. Sau này, khi đột phá 97 cấp, ông sử dụng đại tu di truy chỉ cần bạo tạc 3 hồn hoàn đã đánh cho kim ngạc đấu la 98 cấp của Phúc Hồn Điện xanh sẩm mặt mày. Cũng trong trận chiến sau đó không lâu, trong khoảnh khắc, ông đã buộc mình cân 5 phong hào đấu la. Kinh khủng nhất vẫn là ở trận chiến cuối cùng. Đường Hạo đã bùng nổ 9 hồn hoàn khiến cho Bí Bí Đông phải chật vật toát mồ hôi hột chống đỡ lại. Theo như lời nàng nhận xét, một kích khi đó của Đường Hạo thậm chí đã đạt tới lực lượng thần cấp. Tuy không thể tổn thương tới thần, thế nhưng uy lực đạt tới thần cấp là loại tồn tại gì đây? Nói vậy thôi là chúng ta đã thấy được sức mạnh của Đường Hạo là kinh khủng tới cỡ nào rồi đúng không các bạn? Và cuối cùng trong video này chính là Đường Tam. Sau khi gặp gỡ Đường Thần trong bộ dạng của Sát Lục Chi Vương và giúp ông xua tan đi thần niệm tà ác trong cơ thể, hắn đã được ông cố mình sao lại Hạo Thiên lệnh. Khi đã hồi sinh, Tiểu Vũ và mẫu thân Đường Tam đã cùng gia đình mình trở về Hạo Thiên Tông, cùng cha hắn nhận tổ quy tông. Với quyền uy của Hạo Thiên lệnh trong tay, cùng thực lực đỉnh phong, hắn từ chối chức vụ tông chủ tông môn và chỉ nhận lấy thân phận là thủ tịch trưởng lão. Sức mạnh của Đường Tam có lẽ mình không cần phải nhắc đến nữa đúng không? Một từ bá đạo thôi không thể diễn tả hết được sự mạnh mẽ về mặt thực lực của nhân vật này. Cho nên các bạn tự suy nghĩ theo cảm nhận của mình nhé. Trên đây là tất tần tật về sức mạnh của những phong hào đấu la của Hạo Thiên Tông môn do mình liệt kê ra. Các bạn có đồng quan điểm với mình không? Cùng comment dưới phần bình luận nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.